Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Đối mặt với tin đồn tình cảm mới một năm sau đó, Lâm Canh Tân đã cho thấy tầm nhìn độc đáo của Triệu Lệ Dĩnh một cách kiềm chế. Giữ Phượng Hành sắp kỷ niệm 1 năm phát sóng. Bộ phim này thực sự là đỉnh cao của phim thần tượng cổ trang trong 2 năm qua. Sự hợp tác của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa khiến nhiều người hâm mộ vui mừng. Tuy nhiên, trước khi chương trình kết thúc, chuyện tình của Lâm Canh Tân đã làm tan nát trái tim vô số người hâm mộ chính phú đến nay. 1 năm đã trôi qua và câu chuyện của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn tiếp diễn. Không một anh ấy và cô ấy. Bộ phim Princess Aren gốc thực sự là một bộ phim truyền hình cực kỳ nổi tiếng. Những người hâm mộ phim truyền hình đều bị thu hút bởi Sinh Quy chính phú và hy vọng rằng họ có thể trở thành một cặp ngoài đời thực sau nhiều năm. Nhiều cư dân mạng vẫn hy vọng Vũ Văn Nguyệt do Lâm Canh Tân thủ vai có thể sống lại. Đoạn ghi âm cuộc trò chuyện cãi vã giữa hai người được Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ khiến người hâm mộ vô cùng phấn khích. Cô hóa trang thành Việt con để xin bao lì xì. Lâm Canh Tân vừa chuyển tiền cho cô vừa phàn nàn, người hâm mộ coi sự vui tươi và trêu chọc trên các nền tảng mạng xã hội là sự ngọt ngào ẩn giấu trên phim trường. Cả hai đã bí mật chụp ảnh khi đang giúp nhau chải tóc và sử dụng bình giữ nhiệt cùng nhau, làm dấy lên suy đoán rằng họ đã yêu nhau trong quá trình quay phim. Cách xưng hô của Lâm Canh Tân với Triệu Lệ Dĩnh đã dần thay đổi từ cô Triệu trong phim Thành Tinh Nhi, và vẫn tiếp tục cho đến ngày nay. Những hành động này khiến người hâm mộ chính phú rất vui và họ cảm thấy mình đang thêm phần ngọt ngào. Đúng lúc người hâm mộ chính phú đang reo hò, Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố kết hôn với Phùng Thiệu Phong, nam chính của một bộ phim khác. Khi tin tức này được đưa ra, nhiều người hâm mộ chính phú cảm thấy vô cùng thất vọng, không ai ngờ rằng ngọn lửa đã tắt này lại. 7 năm đã trôi qua, tuy rằng Vũ Văn Nguyệt không thể sống lại, nhưng thần hành chi đã trở về. Sự tương tác ngọt ngào giữa hai người tại phim trường Nghệ Phượng Hoàng Ký đã ngay lập tức khơi dậy sự nhiệt tình của người hâm mộ về Tân Nguyệt. Khi chương trình được phát sóng, những tương tác khác nhau của họ trên mạng xã hội đã ngay lập tức làm dấy lên nhiều suy đoán khác nhau trong cộng đồng mạng về mối quan hệ của họ. Nhưng ngay trước khi chương trình kết thúc, tin đồn tình cảm của Lâm Canh Tân đã khiến nhiều người hâm mộ chính phú tan nát cõi lòng. Vào thời điểm đó, những bức ảnh Lâm Canh Tân và bạn gái hiện tại đi mua sắm ngọt ngào cùng nhau đã được lan truyền trên Internet. Điều này khiến nhiều người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy không thoải mái. Họ cảm thấy Lâm Canh Tân ở bên Triệu Lệ Dĩnh mặc dù anh đã có bạn gái là quá bất công. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là Lâm Canh Tân, người luôn nổi tiếng với sự táo bạo trong lời nói. Anh không hề biện hộ hay giải thích mà ngược lại còn giao lưu rất tự nhiên với Triệu Lệ Dĩnh. Phải mất 1 năm tôi mới nhận ra rằng đây thực chất là biểu hiện của sự kiềm chế của Lâm Canh Tân. Không hay sự kiềm chế của anh ấy. Trong những năm gần đây, tin đồn về mối quan hệ của Lâm Canh Tân chưa bao giờ dừng lại. Mặc dù anh chưa bao giờ công khai thừa nhận bất kỳ mối quan hệ nào nhưng có rất nhiều vụ bê bối liên quan đến anh đã được truyền thông ghi lại. Chu Đông Vũ, Vương Lệ Khôn, Tưởng Mộng Kiệt, Trần Bích Ca, Vương Lưu Văn. Mỗi lần yêu đương, truyền thông đều chụp ảnh thân hình của Lâm Canh Tân, nhưng hành vi của anh vẫn không thay đổi. Ông không trả lời có cũng không trả lời không. Chỉ để mọi người đoán. Thái độ này khiến mọi mối quan hệ của anh trở thành chủ đề nóng hổi trong giới truyền thông và người hâm mộ. Lâm Canh Tân vẫn chưa có kế hoạch trả lời công khai về tin. Tuy nhiên, hành động của ông dường như vẫn giữ được sự cân bằng tinh tế. Mối quan hệ thân thiết giữa hai người vẫn còn quá rõ ràng, nhưng anh chưa bao giờ cố tình công khai điều đó. Sự tương tác của anh với Triệu Lệ Dĩnh luôn vừa phải, với tỷ lệ rất hợp lý. Tại buổi ra mắt bộ phim Error to Fire của Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân đã tham dự trong một chiếc váy lộng lẫy và tích cực cổ vũ cô sau khi xem phim. Anh ấy đã rời đi sớm vì không muốn gây ra quá nhiều rắc rối. Mặc dù anh đã rất cẩn thận nhưng vẫn bị những cư dân mạng tinh mắt kia nhìn thấu. Anh ấy không gây ra nhiều tiếng động mà chỉ lặng lẽ hỗ trợ từ phía sau. Thái độ không né tránh hay vượt quá giới hạn này sẽ tránh được phản ứng dữ dội do giải thích quá mức. Tại lễ trao giải Starlight,
Mọi người đều có thể cảm nhận được sự quan tâm của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Trong suốt sự kiện, ánh mắt của Lâm Canh Tân gần như luôn hướng về. Anh luôn ngoái đầu lại nhìn 3 lần, ngay khi Triệu Lệ Dĩnh bước xuống khỏi sân khấu, anh đã lập tức tiến lên giúp cô vén váy lên. Khi Triệu Lệ Dĩnh nhận giải thưởng, nước mắt đã lấp lánh trong mắt cô. Ngay khi bữa tiệc kết thúc, Lâm Canh Tân may mắn được gia nhập vào nhóm bạn thân của Triệu Lệ Dĩnh. Khi Triệu Lệ Dĩnh, Trương Bích Thần và Vương Y Giao mở tiệc, Lâm Canh Tân cũng tới. Cư dân mạng đùa rằng, đây là chị Triệu dẫn Lâm Câu đi gặp bạn thân của cô ấy. Sau khi chương trình Nghệ Du Hành cùng Phượng Hoàng phát sóng, cả hai được chụp ảnh mặc cùng một chiếc áo len và mang cùng một nhãn hiệu bánh ngọt vào khách sạn cùng nhau. Các chuyên gia đọc khẩu hình thậm chí còn phân tích cả cách giao tiếp thân mật giữa họ. Nhưng Lâm Canh Tân chưa bao giờ biến mối quan hệ riêng tư của họ thành chủ đề bàn tán xôn xao trong chương trình tạp kỹ Esun Market. Tạ Na đã hỏi anh liệu có thể hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh thêm 3 lần nữa không? Điều đó tùy thuộc vào ý cô ấy. Chính sự kiềm chế này đã giúp người hâm mộ chính phú giữ được trí tưởng tượng vô hạn của mình về Sinh Quy. Điều này cũng thể hiện tầm nhìn độc đáo của Triệu Lệ Dĩnh. Không ba tầm nhìn của cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh đã từng hợp tác với nhiều diễn viên nam trước đây, trong đó có Hoắc Kiến Hoa, Trần Vĩ Đình và Đậu Hiểu, tất cả đều rất xuất sắc, bạn có tin không? 7 năm sau cô ấy thực sự đã mời được kề tay chơi Lâm Canh Tân vào vai nam chính. Về quyết định của cô, nhiều người thắc mắc, tại sao cô lại muốn gắn bó chặt chẽ với Lâm Canh Tân như vậy? Nếu chỉ để thỏa mãn trí tưởng tượng của người hâm mộ chính phú về Tân Nguyệt, họ có thể trực tiếp làm phần tiếp theo của Sở Kiều, cô ấy không còn là thần tượng như trước nữa. Những tác phẩm như Hạnh Phúc cho Vạn Ngôi Nhà và Gió Thổi Giữa Mùa Hè ghi lại sự trưởng thành và thay đổi của bà. Cô ấy không còn cần phải dựa vào bộ phim thần tiên mãi đến khi Phượng Hoàng Du Ký trở nên cực kỳ nổi tiếng. Hoa hồng truyện lại đạt được thành quả tốt. Tin tức Lâm Canh Tân trúng tuyển tiến sĩ được công bố, mọi người mới đột nhiên bừng tỉnh. Tầm nhìn của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ đơn thuần là nhìn thấy hiệu ứng chính phú. Trong quá trình quay phim Sở Kiều truyện, Triệu Lệ Dĩnh luôn có đánh giá tích cực về Lâm Canh Tân. Bà luôn hào phóng khen ngợi Lâm Canh Tân. Theo ý kiến của cô, Lâm Canh Tân là một người đàn ông đẹp trai, ấm áp và có khiếu hài hước. Sau nhiều năm, hành động của cô cho thấy cái anh chàng đẹp trai ấm áp này từ lâu đã trở thành chiến hữu có thể sát cánh chiến đấu cùng cô. Lâm Canh Tân đã dùng 7 năm để chứng minh cho mọi người thấy. Mối quan hệ bền chặt nhất luôn được xây dựng dựa trên sự hỗ trợ lẫn nhau trong sự nghiệp. Điểm độc đáo của Triệu Lệ Dĩnh là cô không bao giờ theo đuổi người bạn đời hoàn hảo mà thay vào đó, cô coi trọng những đồng nghiệp có thể. Canh Tân chính là cộng sự của cô. Trong khi những ngôi sao khác thổi phồng mối quan hệ của họ trên các tìm kiếm thịnh hành, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại cho thấy một lựa chọn khác. Những ngôi sao hàng đầu thực sự không cần phải thổi phồng cuộc sống riêng tư của họ. Tình yêu của họ được bộc lộ qua ánh mắt và tham vọng của họ được phản ánh qua sự tỉ mỉ trong các tác phẩm của họ. Triệu Lệ Dĩnh có thắng cược không? Bắt tay với Phùng Tiểu Cương là cơ hội hay thách thức? Doanh thu phòng vé của bộ phim mới đang bị đe dọa. Bộ phim mới Hoa Hướng Dương của Triệu Lệ Dĩnh dự kiến sẽ ra mắt. Cô sẽ hợp tác với Phùng Tiểu Cương. Điều này có phần bất ngờ đối với nhiều người. Hoa Hướng Dương kể về câu chuyện của một người phụ nữ được thả ra khỏi tù và diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong đoạn giới thiệu rất bắt mắt. Diễn xuất của Phùng Tiểu Cương trong ngành điện ảnh những năm qua đã trở thành chủ đề bàn tán của anh có vẻ không còn hay như trước. Only You Knows không thành công ở phòng vé và có danh tiếng tốt. Not the Rip Southern bị chỉ trích là trôi nổi và nhờn sau khi chuyển sang phim truyền hình trực tuyến. Và Echo vào năm 2023 bị cáo buộc là cố tình bí ẩn. Trước tình hình như vậy, lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn là một lựa chọn mạo hiểm. Trong ngành điện ảnh và truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng với khả năng lựa chọn kịch bản tuyệt vời. Cô ấy dường như luôn tìm được vị trí của mình trong thị trường luôn thay đổi. Minh Lan truyện trở thành hit ngay lập tức trong lĩnh vực phim cung đấu, mỗi lựa chọn đều giống như đánh vào một thời điểm quan trọng trên thị trường, giúp sự nghiệp của cô tiếp tục thăng tiến.
Phùng Tiểu Cương rõ ràng cần đến khả năng giao thông và diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh để thổi luồng sinh khí mới vào tác phẩm của mình. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ có lượng người hâm mộ đông đảo mà khả năng diễn xuất. Sự hợp tác giữa hai người có thể mang đến những đột phá mới cho bộ phim. Phùng Tiểu Cương hy vọng có thể đạt được sự thay đổi của riêng mình thông qua quá trình hợp tác với cô, và Triệu Lệ Dĩnh cũng đang tìm kiếm những thử thách cao hơn trong ngành điện ảnh. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một diễn viên dễ chiều lòng người khác, cô luôn có thể tìm được vai diễn phù hợp để thể hiện tài năng của mình. Mặc dù Gió Thổi Nửa Hè là phim cổ trang nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh được thực lực của mình qua tác phẩm này và giành được danh hiệu nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Trong Ê Hạnh Phúc Muôn Nhà, vai diễn Hà Hành Phủ của cô đã cho khán giả thấy rằng các diễn viên nổi tiếng cũng có thể thể hiện tốt các chủ đề hiện thực. Trong quá trình này, cô đã khám phá và thử thách bản thân, theo đuổi trình độ biểu diễn sâu sắc hơn. Tất nhiên, Triệu Lệ Dĩnh cũng gặp phải thất bại, Phi Truyền Kỳ là một ví dụ nhưng cô không dừng lại ở đó. Thay vào đó cô chọn Travel with the Phoenix không chỉ đảo ngược danh tiếng mà còn đạt được thành tích phát sóng tốt. Hành động của Triệu Lệ Dĩnh cho thấy cô vẫn giữ được sự sáng suốt trong những tình huống khó khăn và luôn kiên định với lựa chọn của mình. Sự hợp tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Tiểu Cương không thể nghi ngờ là một nỗ lực táo bạo. Liệu sự hợp tác của họ có đáp ứng được kỳ vọng của khán giả hay không vẫn phải chờ thời gian kiểm chứng. Nhưng dù kết quả thế nào, mỗi lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh đều đầy dũng khí và trí tuệ. Mọi người đều mong đợi những kết quả mà sự hợp tác này sẽ